Soja mới yên được 2 ngày, giờ lại không chịu ngồi yên. Từ lúc hôm qua ăn bắp nướng, ông bố chồng không cho cô ăn. Cô lấy chuyện đuổi Maria ra nói, ông bố chồng đành chịu thua. Soja cuối cùng cũng tìm được điểm yếu. Hôm nay cô lại bắt đầu quá đáng, cứ như cô mới là chủ nhà. Cả nhà đều phải nghe theo. Con trai lớn ở phòng khách dạy hai bé tập đi. Lê Mim Hô cầm chăn đi qua đi lại. Cậu mang chăn gối vào, đặt vào lều của hai bé, rồi nói với con trai lớn, muốn nằm trong đó ngủ giống hai bé. Con trai lớn đồng ý. Ngay lúc Lê Mim Hô cầm gối, chuẩn bị nghỉ ngơi, Soja ở phòng ngủ nghe thấy, cô liền đi ra, đổ hết đồ trong lều ra ngoài. Cô nói, không cho Lê Mim Hô ngủ trong lều của hai bé. Cô muốn dọn lều đi, Lê Mim Hô không cho. Hai người giằng co. Ông bố chồng nhìn thấy, bảo Soja buông lều ra. Soja nói lều là của hai bé, không cho Hô Rát nằm nghỉ. Ông bố chồng nói nếu lều hỏng, sẽ mua cái mới cho hai bé. Soja buông lều ra, nhưng trong lòng vẫn không phục. Cô lật cả thảm phòng khách. Ông bố chồng thấy vậy rất giận. Cô còn nói lời khó nghe, bảo ông bố chồng và bà mẹ chồng cứ chờ đó, sau này cô sẽ tìm cơ hội nói lại. Ông bố chồng tức giận đẩy cô ra ngoài. Soja nói những lời rất nặng. Ông bố chồng tức giận đuổi theo. Cứ thế này, ông bố chồng sớm muộn cũng mệt mỏi. Con trai lớn nghe thấy cãi vã, bảo ông bố chồng vào nghỉ. Anh ra nói chuyện với Soja. Soja giữ lấy con trai lớn, nói chúng ta là vợ chồng, anh nên đứng về phía tôi. Con trai lớn nói nếu đã là vợ chồng, sao cô không cho Lê Mim Hô nằm trong lều? Mâu thuẫn gia đình bắt đầu xuất hiện giữa hai người. Họ hoàn toàn bất hòa. Nguyên nhân rất đơn giản. Soja không xem Lê Mim Hô là con của mình. Điều này làm con trai lớn rất buồn. Anh trách mình đã không nhìn rõ bộ mặt thật của Soja. Anh đối xử rất tốt với hai bé, nhưng Soja lại không tốt với Lê Mim Hô. Soja nói anh đối tốt là chuyện nên làm, vì hai bé là con của em trai anh. Con trai lớn chỉ vào Lê Mim Hô hỏi Soja rằng Lê Mim Hô là con ai. Soja nói dù sao cũng không phải con tôi. Ông bố chồng cũng rất tức, đi tới nói chuyện với Soja. Soja chỉ cãi cho bằng được. Cô còn làm con trai lớn khó xử, bắt anh đưa Lê Mim Hô về cho mẹ ruột. Cô không muốn nhìn thấy cậu. Điều này làm con trai lớn nổi giận. Anh phản ứng lại, nói dù Lê Mim Hô không phải con cô, thì cũng là cháu trong nhà. Sao cô có thể đối xử như vậy? Bà mẹ chồng đi tới nói với Soja, trong nhà chỉ có cô là người ngoài, vậy mà còn tỏ ra quá đáng. Người nên rời đi là cô. Ông bố chồng cũng không nhịn được. Soja đúng là tự làm khó mình, không có việc cũng tự gây chuyện. Giống như lời bà mẹ chồng nói, trong nhà nhiều người như vậy, chỉ có Soja là người ngoài, những người khác đều là người nhà. Người ngoài mà lại lắm chuyện, không ai chịu nổi cũng phải. Nhưng Soja không nghĩ vậy. Cô cho rằng mình sinh đôi thì cả nhà phải nhường cô. Cô còn nói lời nặng nề với tất cả mọi người. Cô nói nếu còn bị làm khó, cô sẽ đưa hai bé rời đi, khiến ông bố chồng không tìm được. Soja thật sự quá đáng. Lời nói đó làm ông bố chồng rất buồn. Cô không nhận được lợi ích gì, cô lại bị ông bố chồng và bà mẹ chồng xử lý. Ông bố chồng còn nói với cô, chưa đuổi cô đi là vì hai bé sinh đôi. Nếu cô thật sự đưa hai bé đi, đến khi họ tìm được hai bé, cô đừng mong quay về. Ông bố chồng nắm tay cô nói, dám lén đưa hai bé đi, mà để ông tìm ra, thì đừng bước vào nhà này. Soja vẫn dọa lại, câu nói đó làm ông giận thêm. Lần này cô gặp rắc rối lớn. Một hành động của cô khiến sân nhà lại ồn ào. Bà mẹ chồng mang chăn ra, đi ra sân, trải chăn xuống, rồi đi tìm Soja, bảo cô giặt chăn. Soja không chịu, cô đẩy bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng ngã xuống, nhìn có vẻ đau, tuổi đã cao, không chịu được như vậy. Con trai lớn và ông bố chồng thấy vậy, đều trách Soja. Họ quấn cô trong chăn. Bà mẹ chồng nằm than đau, bảo con trai lớn bảo vệ mình. Con trai lớn cũng bực Soja, không còn nể cô. Soja bị trách liên tục. Cô đứng dậy nói, mình đã đồng ý giặt chăn. Con trai lớn mới dừng. Bà mẹ chồng vẫn than đau, bảo nếu không bảo vệ thì không nhận con. Cách này rất hiệu quả. Con trai lớn dội nước cô, bắt cô xin lỗi và đỡ bà mẹ chồng dậy. Bà mẹ chồng không nhận lời xin lỗi, bảo con trai lớn đỡ mình. Khi được đỡ dậy, bà nói chân bị đau. Con trai lớn bảo bà nghỉ. Bà mẹ chồng tiện tay ném đồ.
Mâu thuẫn mới bắt đầu. Mọi người đứng xem. Xô ra thấy mình thiệt. Cô tát con trai lớn, nói anh không bảo vệ cô. Con trai lớn rất giận. Hai người cãi nhau. Anh còn bị đánh. Trong lòng bức xúc, anh cầm chổi dính nước, bắt cô giặt chăn. Xô ra chưa tin. Anh nói giặt xong sẽ bỏ qua, không nhắc chuyện ba mẹ chồng ngã. Xô ra đồng ý. Nhưng khi làm, lại làm mạnh tay. Vừa làm vừa than, nói nhà này không tốt, chỉ nhắm vào cô. Con trai lớn phản đối, nói nhà mình đàng hoàng, bị cô làm loạn. Hôm nay sẽ cho cô biết thế nào là quá giới hạn. Anh ép cô xuống nước, để cô bình tĩnh, đừng gây chuyện nữa. Anh giục giặt nhanh. Anh không giúp. Xô ra nói không giúp thì không giặt. Cô còn lớn tiếng. Ông bố chồng thấy không ổn, chủ động hòa giải, bảo con trai lớn phụ giặt. Lời ông bố chồng có trọng lượng, hai người đều nghe, cùng giặt chăn. Xô ra lại được đà, nói sau này nấu ăn, việc nhà đều phải giúp. Ông bố chồng chỉ cô, việc nhà cô phải làm. Cô nói không giúp thì không làm, con trai lớn nói không giúp, lại vì chuyện giúp đỡ. Hai người cãi nhau, chăn lại bỏ đó, chưa ai giặt. Ông bố chồng lại can thiệp, ngay cả bà mẹ chồng cũng không chịu nổi. Bà tới nói với cô, đừng làm loạn nữa, ở nhà lo việc nhà, để con trai lớn đi làm. Xô ra thích gây chuyện, ông và bà cũng mệt, cả nhà luôn căng thẳng. Ba mẹ chồng tập tễnh theo, nói chân mình đau, do lúc nãy cô đẩy bà, giờ bà trả lại. Người kể cho rằng bà giả vờ, chân bà không hề bị thương sao còn đẩy được Xô ra. Bà đẩy ngã Xô ra, còn gọi con trai lớn giúp, phủ chăn ướt lên người cô, đến khi cô xin dừng, con trai lớn mới bỏ chăn. Xô ra ngồi khóc, cô nói mình sinh đôi, vậy mà vẫn bị đối xử vậy. Ông bố chồng nói, sinh đôi vẫn phải làm việc nhà. Con trai lớn nói với cô, hôm nay mọi người làm vậy vì cô đuổi ông bà ra ngoài lang thang. Anh nhắc cô cẩn thận hơn. Lúc này hai bé khóc, con trai lớn bảo bà đi xem, chuyện của Xô ra để anh và ông lo. Con trai lớn nói chuyện với cô, anh dặn cô nhớ, không gây chuyện trong nhà, sẽ không ai làm khó cô. Xô ra nói mình không gây, là mọi người ép cô. Cô bảo anh đi, không cần anh lo chuyện cô. Con trai lớn rất tức, nhưng vẫn nhịn. Anh nói, nếu cô hiếu thuận với ông bà, anh sẽ phụ nấu ăn việc nhà. Anh chán cảnh cãi vã rồi. Lời này đúng, nhà yên thì mới tốt. Cãi nhau suốt, ảnh hưởng cả gia đình, cũng không tốt cho trẻ. Nghe anh nói, Xô ra cũng gật đầu. Cô nói mình sai, hứa sẽ sửa. Con trai lớn nói vậy là tốt, bảo cô dậy giặt chăn. Xô ra bảo không cần anh, bảo anh ra ngoài kiếm tiền, vì anh từng hứa mua xe. Ba mẹ chồng nghe thấy, bà nói anh không được đi, anh mà đi, cô lại gây chuyện. Bà hiểu Xô ra, anh cũng không đi làm được, giấc mơ xe, không biết chờ tới bao giờ. Xô ra lại đòi xe, nói anh đã hứa rồi, khi đi làm xa, hứa mua xe cho cô, nhưng về tay không mua gì. Con trai lớn rất bực, anh không muốn nói nữa, nhưng cô vẫn than phiền. Anh tức giận, anh nói với cô, nếu không vì chuyện này, cô đuổi ông bà đi, anh đã vội về sao. Xô ra không nghe, bắt anh đưa xe ra. Cô rất vô lý, luôn cãi cho bằng được, dù mình sai, vẫn nói mình đúng. Không biết quanh bạn có người như vậy không? Gặp thì nên tránh xa. Cô chỉ ăn rồi đòi, không chịu làm. Anh bảo cô tỉnh lại, giặt chăn cho xong. Cô vừa giặt, vừa giục anh đi làm, ra ngoài kiếm tiền, mua xe cho cô. Con trai lớn nói, anh sẽ không đi nữa, anh sợ đi rồi, cô lại đuổi ông bà. Nếu cô thay đổi thái độ,
hiếu thuận với ông bà. Anh sẽ đi làm. Lời này đúng, nhà yên ổn, anh mới yên tâm. Nhìn cách anh làm, anh hơn Abu, ít ra có trách nhiệm. Còn muốn thay đổi cô, bỏ thói lười, hiếu thuận với ông bà, nhưng rất khó đổi. Khi đang giặt chăn, cô vẫn nghĩ ngợi cách bắt con trai lớn mua xe. Soja nghĩ ra cách, cô nói với con trai lớn, nếu anh không mua xe, tôi sẽ gọi Abu, bảo anh ấy đưa tiền. Vì Abu chưa biết chuyện cưới, tôi đã nói rõ rồi, anh không mua, tối tôi sẽ gọi Abu. Con trai lớn không chịu nổi, anh dội nước cho cô tỉnh, bảo cô bình tĩnh lại, rồi nói với cô, chuyện cưới con trai lớn thì Abu chưa biết, anh chưa biết nói sao, cô còn xin tiền nữa. Sau này khó nói chuyện, con trai lớn làm vậy là đúng. Nếu cô lén gọi Abu về đây, nhà càng rối hơn. Soja tự làm khổ mình, đã cưới con trai lớn, còn tính gọi Abu, xin tiền mua xe. Con trai lớn quá mệt mỏi, không cho cô gọi, vì chưa biết nói sao. Về chuyện cưới, Soja bị con trai cả dạy dỗ hết lần này đến lần khác, nhưng cô ta vẫn không chừa. Quả thật Soja rất lì lợm. Soja bị gian dạy, giờ ngoan hơn, không nghĩ gọi Abu, cũng không đòi xe nữa. Cách nghĩ của cô có vấn đề, nếu không thì đã không dối vậy. Cuộc nói chuyện lúc nãy, ông bố chồng nghe hết. Ông nói với con trai lớn, đừng né chuyện đã cưới, sớm muộn cũng phải nói Abu. Con trai lớn không trả lời, bảo cô giặt chăn tiếp. Anh vào nghỉ, không giặt tử tế sẽ bị trách. Soja nghe xong bật khóc, biết anh đang giận vì cô không làm việc. Anh sẽ còn gian dạy. Soja cũng quá đáng, còn lôi Abu ra ép để lấy tiền mua xe. Nếu Abu gặp con trai lớn, nhà sẽ rất rối. Người kể còn mong họ gặp để có chuyện xem. Soja đổ bột giặt lên chăn, rồi gọi con trai lớn, bảo ra giúp, nói đã giặt xong, giờ cần dẫm, một mình không làm nổi, giục anh ra nhanh. Ông bố chồng bảo đừng gọi, chỉ giặt mấy cái chăn, cũng đòi người giúp. Hết gọi người này, sao lại lười vậy? Ông còn định gõ nhẹ, con trai lớn nghe tiếng ra, anh chỉ kho đồ, dẫm không nổi thì lấy gậy gỗ, có gậy giặt đồ, dùng gậy giặt chăn, cũng sạch được. Soja không chịu, cô muốn anh dẫm. Con trai lớn nói, đó là việc của cô, chỉ cái chăn mà mất cả chiều, anh không giúp nữa, tự dẫm đi, hoặc dùng gậy. Soja lại khóc, nói Abu tốt hơn, cô quá lười. Con trai lớn không chịu nổi, cuối cùng vẫn giúp. Anh đổ đầy nước, bảo cô dẫm mạnh. Cô thấy nước đầy, lại gọi anh dẫm. Anh nói tùy cô, anh không quản nữa. Rồi vào phòng khách, bị ba mẹ chồng chặn lại. Bà dặn trông chừng Soja, đừng để cô gọi Abu. Nếu Abu biết chuyện cưới, nhà sẽ không yên. Soja nghe thấy, cờ ném giày. Con trai lớn kéo bà vào, sợ trúng giày. Ba mẹ chồng cũng ném lại. Bà không chịu thiệt, nhà rối vì tính nết, ai cũng khó tính, nên mới vậy. Soja bị trúng giày, cô cầm ấm nước lại, ba mẹ chồng đã chuẩn bị, bà cầm gậy ngăn lại. Con trai lớn vội can, bảo ba mẹ chồng vào phòng khách trông hai bé, anh ở lại giải quyết. Nhưng bà mẹ chồng không đi, bà nhặt ấm nước ném lại. Soja nhặt ấm nước, tiếp tục lớn tiếng với bà, dáng vẻ rất hung hăng. Con trai lớn buộc phải ngăn. Soja rằng ra khỏi anh, cô nói chăn đã giặt xong, muốn nghỉ ngơi. Con trai lớn không cho,
kéo cô dọn bếp nướng hôm qua, bảo dọn cho sạch. Soja bắt anh làm, thấy cô không động tay, con trai lớn lấy tro, hất tro bếp lên người cô đầy tro, cô buông lời khó nghe, anh hắt nốt cho còn lại, cô bị phủ đầy tro, anh dùng dép dọa cảnh cáo. Soja hỏi anh, sao lại đối xử vậy? Anh nói họ là vợ chồng, không được nhắc Abu nữa, dám gọi lén cho Abu, anh sẽ không bỏ qua. Soja miệng thì đồng ý, nhưng chưa chắc giữ lời. Mâu thuẫn lại căng thẳng, anh nhắc lại, không nhắc Abu trước mặt. Soja nói anh thay đổi, trở nên ích kỷ, còn nói anh em ruột, sao lại ghét Abu. Cô không hiểu mức độ nghiêm trọng, dù anh đã đi xa, cô vẫn nhắc Abu. Ba mẹ chồng tới, bảo cô im đi, nhắc cô là vợ con trai lớn, nhắc Abu trước mặt anh sẽ hiểu lầm. Bà nói xong thì đi, bà gọi con trai lớn, nói đã nhắc Soja, không nhắc Abu nữa. Con trai lớn rất vui, anh giao 2 bé cho bà, rồi đi làm việc khác. Soja nói với bà, hôm qua đã gọi Abu, hôm nay Abu về. Ông bố chồng nghe thấy, ông vội đi vào, con trai lớn không nghe, anh còn đang vui vì lời ba mẹ chồng. Anh chơi với Lee Min Ho, không biết Abu sắp về, nhà lại sắp rối. Ông bố chồng tới bên cô, bảo ra khỏi bếp, rồi bảo con trai lớn dẫn ra sân, nói lại chuyện vừa nghe, cho con trai lớn biết. Ông kéo cô tới bồn nước, nói để cô tỉnh lại. Soja hỏi mình sai gì, sao lại bị đối xử vậy. Con trai lớn nói, sao lại gọi Abu về, nhà chưa đủ loạn sao. Soja nói muốn mua xe, anh không đủ tiền, nên nhờ Abu phụ giúp. Con trai lớn tức giận, nói mình lấy nhầm người, rồi hỏi cô có nghĩ không. Soja tát anh hất nước cảnh cáo, nói nếu biết vậy, anh đã không cưới. Ông bố chồng bảo bình tĩnh, Abu đã được gọi, chắc chắn sẽ về, hãy nghĩ cách giải thích. Ông không xen vào, để họ tự giải quyết. Soja cúi đầu khóc. Một lúc sau, cô ngẩng đầu lên, nói cưới 2 anh em, thật khổ, sau này sống sao đây. Soja gây rắc rối, còn thấy mình thiệt, ngồi khóc giữa sân, rồi nói vì tốt cho anh không đủ tiền mua xe, nhờ Abu là đúng. Ông bố chồng rất giận, Abu về là lộ hết, chuyện cưới không giấu được. Lúc đó, 2 anh em đối mặt sao, nhà còn yên không, sao không suy nghĩ, Abu biết cô cưới, còn đưa tiền mua xe không. Lời ông rất đúng, nhà lại sắp rối. Ông hỏi anh tính sao, anh nói anh chưa biết, gặp đã rồi tính, không thì chưa nói chuyện cưới với Abu, cho Abu ăn cơm, rồi lại đi làm, chuyện cưới để sau. Anh vừa nói chuyện, vừa sửa đồ 2 bé, Soja lại tới, cô nói anh vô trách nhiệm, dù đã cưới cô rồi, tại sao không nói với Abu, đợi Abu về đưa tiền, rồi mới nói, chuyện đã ly hôn. Soja vẫn nhắm tiền Abu, con trai lớn mắng cô ngu. Soja không nhận, cô nói anh vô trách nhiệm, không dám nói thật. Ông bố chồng chỉ cô, không muốn sống thì nói Abu. Con trai lớn nói cô có vấn đề, cấm cô nói bậy khi Abu tới. Ông bố chồng bảo cô đi, tối mới được về. Soja định động tay, cô nói không đi đâu, ở nhà đợi Abu. Không rõ cô cố tình hay không. Con trai lớn nghe lời ông, kéo cô ra ngoài, không cho gặp Abu. Soja không chịu đi, đang cãi nhau. Abu gọi ngoài cửa, không ai ra mở. Lee Min Ho ra mở cửa. Abu về cùng Annette và con út. Abu đã về. Soja lập tức than phiền, nói Abu đi 4 tháng, chắc kiếm được nhiều tiền, đòi Abu đưa tiền. Abu không đáp. Anh chào con trai lớn, hỏi sao anh ở đây,
không phải đi làm xa sao? Ông bố chồng cắt lời, hỏi sao anh tự đưa con về? Vợ cả đâu rồi? Abu nói vợ cả ở nhà thuê, không cho về. Ông bố chồng bảo anh đi, không muốn gặp. Abu nói không về vì ông. Soja gọi anh về, nói có việc bàn. Ông bố chồng nói, giờ Soja không cần anh, kêu anh đi ngay. Abu nói đã về rồi, xem hai bé rồi đi. Anh chào Lee Min Ho, bảo bé chơi với con gái cả, rồi vào xem hai bé. Soja lao tới, chỉ Abu đòi tiền, không đưa tiền thì cấm xem bé. Abu nói mình dựa vợ cả, không có tiền cho cô. Soja mắng không tiền về làm gì, bắt anh cút đi, cô không muốn gặp. Abu nói mình là cha, xem con là đúng. Soja nói đã ly hôn, con không còn là của anh, cấm anh gặp. Abu hỏi cô điên rồi sao? Khi nào ly hôn? Anh định vào phòng khách, Soja lại cản. Abu liền lo lắng, sợ con út bị ảnh hưởng, nên giao cho người trông. Con trai lớn khuyên Abu, Soja không hoan nghênh, nên anh đi đi. Abu bảo yên tâm, anh hiểu Soja, chỉ nói lúc nóng. Chính cô gọi anh về. Abu vẫn chưa biết chuyện cưới của Soja và con trai lớn. Kể cả chuyện ly hôn, Abu cũng nghĩ đùa, cả nhà khuyên anh đi. Ông bố chồng tránh mặt, không biết giải thích sao. Ngồi sang bên, Abu thấy mọi người lạ, hỏi mình làm gì sai à? Sao bị đuổi? Ông bố chồng ngại nói, bảo Soja nói. Soja nói với Abu, tôi đã ly hôn anh được 1 tháng rồi, bảo anh đi đi. Abu hỏi ông bố chồng, có đúng không? Con trai lớn vội đuổi Abu đi. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.